Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái kit slime rất đẹp luôn. Và mình vừa mới làm luôn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn nha. Let's go. Đây nha. Giờ mình sẽ lấy cái bộ kit này ra. Kit đấy đầu tiên là sẽ có màu trắng của bọt biển, rất là xinh. Nó rất nhỏ, bởi vì cái ô này đẹp, rất là nhỏ. Còn chỗ này mới gọi là nhiều, chỗ này mình sẽ thích rát luôn. Bởi cái này mình chơi, mình lấy mình chơi. Còn các bạn đặt mình sẽ là lấy luôn. Đây, cái trong suốt. Tiếp là cái màu xanh đáng yêu không, rất là mềm, rất là dẻo. Rồi mình sẽ bắt đầu nha. Còn mình rất thích cái chỗ bất ngờ này, đó chính là sán to hai màu luôn. Bây giờ cả hai luôn. Mình sẽ mở ra trộn đều với nhau không ta. Mình sẽ thôi mình sẽ không trộn nhé, các bạn lấy luôn bộ này nhé. Lấy luôn bộ này chỉ có 10k thôi, lại có rất nhiều slime này, 1 2 3 4 4 slime lẫn. Một slime to đùng luôn, to ơi là to. Đây là slime phân suốt. Bạn nào thích bạn nào không thích cái bộ kit đấy, các bạn có thể lấy bộ này. Bộ này không phải 15k, bộ này chỉ có 10k thôi. Đáng lẽ bộ này người ta có thể khuyên người bạn gái nha. Siêu sốc. Cái này là hai màu mình trộn nó lên nhau rồi. Mình chọn không có ai mua. Cái rất là to, rất là đẹp. Rất là sướng, nó không dính túi, không hề dính túi, rất là mát. Các bạn có thích màu này không? Màu này mình đang giảm giá sale đó, 3k một em, rất là đáng yêu. Còn Wixi thì đây mình chỉ làm mẫu thôi, bởi vì đây là đã có người đặt. Mình rất là thương, nhổ vào cái lỗ đây là thương. Em này hình quả dứa, cũng của shop mình. Mình chuẩn bị làm luôn, nhưng mà các bạn đã nhận được video là slime phần 1 của mình chưa? Đây, các bạn cho các bạn nhìn hẳn lỏ nhé. Cho các bạn nhìn hẳn lỏ luôn. Hẳn lỏ này thôi. Đây là mình chưa quay hết được á. Bạn chờ nha. Khi đây một em như này là chỉ có 3 triệu. Ướt này, tay mình ướt. Rất thơm, thơm mùi như cả bánh á, rất là lâu. Em như này là một k. Có loại nhỏ hơn, loại nhỏ hơn là mình đang tặng quà nhỏ hơn á. Bạn nào thích thì hãy comment bên dưới là cho mình biết là các bạn thích loại loại nào nha. Rồi, bye bye các bạn, hẹn gặp các bạn trong video sau.